Alright, muli kayong pagbabalik dito sa ating munting channel. At syempre mga boss, ang bida natin ngayon ay isang batang Pinoy boxer. At syempre mga boss, ang katunggali niya ay ang Thailander. Isang Thailander boxer ang nakaharap sa taas ng luna. Medyo malakas ang hangin ang dala nito pero hindi yan papayagan ng ating pangbato at siguradong papaligan yan ng Pinoy. Pagdating sa paliksihan at bilis ng footwork, pag-ilag sa suntok ng kalaban ay dito na ako sa ating kababayan at talaga namang mapapabilib ka sa ating bida ngayon na Arvin John Pasiones. lumalaban sa light flyweight division, at nakabase ito sa bansang Vietnam, na tila ayaw patama sa kalaban mabilis makaiwas sa mga binabatong suntok ng kalaban, na hindi makatama sa binibitawang kombinasyon ng kalaban nito, gusto agad pabagsakin ang Pinoy. Sa murang edad nito na 18-year-old ay malayo pa ang mararating nito sa boxing, bukod pa sa magaling nito ay undefeated din ito na may kartadang 3 wins walang talo 2 knockout, at nakaharap nito ang Thailand fighter, na sumobra yata ang hangin sa katawan, dahil sa sobrang yabang nito mga boss ay easy fight lang daw ang ating kababayan, dahil may record itong 7 wins, lahat ng nakalaban nito ay pinabagsak lang nito, kaya magaling may ibubugad din talaga ito mga boss. Sa umpisa ng laban gusto agad pabagsakin ang Pinoy, para bang minamaliit ang kakayahan ng ating kababayan. Pero mga boss, panoorin natin ang laban. Arvin John Pasiones. Các trung tâm boxing Việt Nam. Những cú ra đòn của cả hai võ sĩ đều rất nhanh. Một là phút tốt đến từ Pasiones. Pasiones là võ sĩ thuận tay trái. Vừa rồi là một cú body shot với Saragut Jamthong, võ sĩ năm nay 24 tuổi. Anh có bất lợi hơn về mặt thể hình, về chiều cao, và vừa rồi thì Pasiones đã có một đòn đánh mà Saragut Jamthong cho rằng cũng đánh vào vai mà thôi. Cú swing hút rất nặng. Rất may cho Saragut là anh đã không phải lãnh trọn đống vừa rồi, và cũng đã có những tình huống trình diễn body show đến từ Saragut Jamthong. Rất tốt. Đó là những cái biến hóa đa dạng đến từ Pasiones. Tiếp tục là body shot. Chúng ta cũng thấy là võ sĩ của Thái Lan đã chuẩn bị những sự sẵn sàng. At bago matapos ang round 1 mga ay para bang bumabagal itong mayabang na Thailander, tila ba nasasaktan pag tinatamaan ito, samantalang ang ating kababayan ay patuloy lang sa pagbayo sa kalaban, siguro'y nagising sa katotohanan itong sa Jamten kaya bumagal ang galaw nito. Vẫn là một sự chủ động tấn công của Pasiones. Pagkatapos ng round 1 tila relax si Sarawat na parang hindi tinatabla ng mga selidong suntok ng Pinoy at parang may binabalak ito o nagkukunwari na hindi ito nasasaktan. Inaasar pa ng Thailander ang ating kababayan, pinapakita niya sa mga audience na siya ang bida sa gabing ito. Pero ang Pinoy ay kalmado lang at sayang may plano ito para pabagsakin ang kalaban. Võ sĩ Hoàng Quốc tịch Philippines và người đang thi đấu và tập luyện tại LSC với một võ sĩ cũng khá là dày dặn kinh nghiệm ở đấu trường quốc tế, đó là Sharp. Vẫn đang là những sự chủ động đến từ võ người đang mang găng vàng đỏ. Rồi là một tình chủ động phòng thủ tốt đến từ Pasiones. Rất tốt. Chúng ta đang thấy tuyệt vời, và chúng ta cũng thấy là những đòn động tác giả, những tình huống thể hiện để nhằm đánh lạc hướng đối thủ đến Jamthong. Nhưng vẫn còn đó là một sự tập trung đấu cực kỳ chuyên nghiệp đến
từ Passiones. Đây là giai đoạn mà Saragut Champong đang muốn thực sự là rất khó để tiếp cận với chiều cao 1m72. Passiones cao hơn Saragut Champong 4cm, và đây là một cú đấm và có khả năng anh sẽ khiến cho đối thủ bị hạ nóc. Những bước chân loạng choạng và đứng không nổi nữa rồi. Stress quá nặng đến từ Passiones. Đây là những gì mà chúng ta đã dự đoán trước và đếm đã không đủ. Đó là khoảng thời gian. Mga boss, sanay nag-enjoy kayo. Kung nagustuhan mo ito ay paki-pindot lang subscription.at notification bell button para ma-update kita sa mga susunod na video. Comment ka lang dyan sa baba at para pag-usapan natin yan. Syempre mga boss, ito ang inyong kalahi at nagsasabi ng God bless, ingat. Kung napapansin nyo mga boss, si Sarawat ay pasayaw-sayaw pa na akala mo ay siya ang nanalo.